Chào mừng các bạn đến với podcast Arrival trên kênh Hotel Việt Nam. Hôm nay chúng ta có một vị khách rất là đặc biệt, đó là chị Huỳnh Mỹ Linh, là một người đã bắt đầu làm việc và trưởng thành tại khách sạn Metropole Hà Nội. Sau đó chị đã giữ nhiều vị trí quan trọng trong tập đoàn Accor cũng như các tập đoàn quản lý khách sạn khác. Và hôm nay tôi sẽ nhường lời cho chị Mỹ Linh tự giới thiệu bản thân mình cho mọi người. Cảm ơn anh Khánh. Mình là Linh, hiện tại đang làm ở cái vị trí là đối tác chiến lược về nhân tài và văn hóa của tập đoàn Accor tại Việt Nam. Cách đây 32 năm, đúng là 32 năm đấy, tức là mình nhớ là ngày 27 tháng 12 năm 1991, mình là người Việt Nam thứ hai vào làm việc cho khách sạn Metropole tại Việt Nam. Và sau 20 năm làm việc tại Metropole, trải qua một số các vị trí về nhân sự rồi lễ tân, và quay lại nhân sự, sau đó lại chuyển sang tập đoàn ISG Intercontinental, và tiếp tục làm việc đến 11 năm nữa cho đến nghỉ hưu. Và sau khi nghỉ hưu thì được 3 tháng thì lại đã nghỉ hưu rồi à? Thì theo luật của nhà nước thì đến tuổi là đến tuổi nghỉ hưu thì là, và cũng là đúng cái dịp mà ngay hậu Covid ấy, thì là mình cũng đã nghỉ hưu. Xong sau đó thì tập đoàn Accor lại có nhu cầu tìm kiếm cái người để hỗ trợ cho các cái việc nhân sự, thì tập đoàn Accor lại liên hệ lại với mình và mình đồng ý quay trở lại. Và bây giờ hôm nay thì sau cũng rất nhiều năm quay trở lại Metropole thì gặp lại rất nhiều nhân viên mà đã từng làm cách đây 32 năm cùng với mình. Cho nên là, và cảm giác như là chưa hề có cuộc chia ly bao giờ. Đấy. Phải chia sẻ với các bạn như thế này là hôm nay trước cái chương trình quay này tôi rất may mắn là được gặp chị Mỹ Linh. Chị rủ tôi lên staff căng tin của Metropole ăn cơm. Đúng như thế, tôi với chị Linh đã gặp rất nhiều người và buôn chuyện mãi không hết nhỉ. Bắt đầu lại cảm xúc đong đầy với thời gian ngày xưa, bắt đầu mình làm việc ở đây. Nhưng vừa rồi trước khi đến đây thì tôi lại gặp bạn Long, là người quản lý của Metropole cũ ngày xưa F&B. Thì kể rằng hôm nay sẽ có chương trình làm việc với chị Mỹ Linh để chia sẻ kinh nghiệm với mọi người. Thì bạn Long hỏi là: anh ơi, thế chị Linh về hưu rồi vẫn đi làm tiếp được à? Thế là câu hỏi ngoài lề, nhưng thực ra nó cũng là câu hỏi mà để cho rất nhiều các bạn đang quan tâm. Tại các bạn cũng đến thời gian mà sắp sửa cũng đã được về nghỉ hưu rồi. Thế bạn hỏi là thế sao lại vẫn được đi làm tiếp? Thì có phạm luật hay không? Thì Mỹ Linh chia sẻ luôn với các bạn cho nó tốt được không? Theo luật Việt Nam thì làm gì có chuyện là tuổi tác không được phép làm việc đâu, đúng không? Có hẳn một cái mục trong luật lao động là lao động dành cho người cao tuổi, đúng không? Người cao tuổi đã đến tuổi nghỉ hưu rồi mà vẫn có nhu cầu làm việc, mà nhất là ở Việt Nam lại cũng giống như nhiều nước là bắt đầu dân số là già hóa rất nhiều và rất cần một cái lực lượng lao động. Cũng chính vì thế mà những người cao tuổi vẫn có cơ hội làm việc. Đấy là Mỹ Linh biết rõ chứ nhiều người các bạn đâu có biết, đúng không? Cũng may là Mỹ Linh có mặt hôm nay đây để Mỹ Linh sẽ chia sẻ với các bạn. Mình nghĩ rằng là Mỹ Linh sẽ còn chia sẻ được rất nhiều các kinh nghiệm rất tốt. Nhưng mình quay lại rằng là Mỹ Linh là người thứ hai làm cho khách sạn Metropole và tập đoàn Accor là người Việt Nam. Thế cảm giác và cảm xúc của Mỹ Linh bắt đầu khi làm ở khách sạn này như thế nào? Có khó khăn, có thấy mọi cái ra làm sao? Thì đấy, như là mình cũng đã từng trao đổi trước đây với nhiều bạn. Thực ra đến với cái nghề khách sạn này nó rất là, nó cũng không phải là tình cờ, nhưng mà nó hoàn toàn nó cũng không đúng cái ngành nghề mà mình đã học. Thực ra là mình học quan hệ quốc tế ở Nga, và học luật quốc tế ở Nga. Thế nhưng mà đến năm 91 về nước là đúng cái lúc mà đất nước vừa mới đổi mới. Và theo mình thì theo cái tư duy của mình thôi, là đất nước chắc chắn là đổi mới và sẽ đi theo cái con đường để phát triển tốt hơn. Và mình cũng với cái tư duy của mình thì mình nghĩ rằng là nên chọn một cái các cái doanh nghiệp mà của nước ngoài mà đã phát triển rất là mạnh mẽ ở các nước tư bản. Bởi vì mình biết là con đường của mình cũng đi theo cái cơ chế thị trường. Và cái lúc đó thì mình cũng đọc một cái quyển sách của ông chủ tịch tập đoàn của Daewoo ấy. Thì ông ấy nói rằng là cả đời ông chỉ mơ ước làm mỗi một cái điều là gì? Sản xuất ra được một cái sản phẩm nào đó mà là được coi là tốt nhất thế giới. Cho nên là mình nghĩ rằng là cái quan trọng nhất
Thực ra lúc đấy thì đâu có biết là nghề khách sạn nó là như thế nào đâu, chỉ nghĩ rằng là bây giờ mình làm việc gì cũng được, nhưng mà mình phải cống hiến làm được tốt nhất. Thế và cái lúc đó thì Metropole là một cái đơn vị đầu tiên lúc đó là có cái chính sách tuyển dụng rất cởi mở. Đấy, và mình đi qua khách sạn mình cũng thấy khách sạn rất là đẹp. Và cũng nghĩ rằng là tự nhiên lúc đấy cái cuộc sống nó rất là khó khăn mà nghĩ được vào trong một cái môi trường rất là đẹp và rất là trông như một cái cung điện như vậy, thì đó là một niềm mơ ước. Thế thì lúc đó thì mình cũng vào thì mình cũng tuyển dụng, mặc dù cũng không hề biết gì về nghề cả, thì cũng xin làm một cái chân thư ký thôi, bởi vì mình cũng phải khiêm tốn vì mình đâu có biết là nghề mình biết như thế nào đâu. Thế thì ông tổng giám đốc lúc đấy là ông Peang, thì ông ấy phỏng vấn và ông ấy thấy rằng là mình học về luật. Ông hỏi là học thư ký nhưng mà apply vào thư ký, tức là làm nghề thư ký, nhưng thư ký bộ phận nào thì mình vào mình cũng chả biết có bộ phận nào mà thế thì ông thấy là mình có cái luật trong cái background, thì ông ấy nghĩ rằng là phù hợp với cái phòng nhân sự, vì lúc đấy là cần phải làm các cái việc để hỗ trợ các cái chính sách lao động người Việt Nam đấy cho nó đúng, thì ông ấy gợi ý vào đó. Thế thì khi vào đó thì cũng làm thư ký. Thì em làm thư ký được một thời gian thì thấy bắt đầu có sơ đồ tổ chức. Thì sơ đồ tổ chức thì thấy phòng nhân sự để có vị trí trợ lý. Thế thì mình nghĩ là thế thì bây giờ ai là người vào vị trí trợ lý nhỉ? Ai cũng như ai, mình thì cũng là người mới vào nghề. Thì bây giờ ai có thể vào vị trí trợ lý được, mà tại sao không phải là mình nên nắm bắt lấy cơ hội đó. Mặc dù lúc đấy thì mình cũng chưa biết gì nhiều cả. Thế nhưng mà mình cũng nghĩ là thì thôi thì mình nên nắm lấy một cái cơ hội. Và cũng gợi ý, cũng nói với các anh các sếp là đấy, bây giờ nếu có vị trí đấy thì cũng cho mình lên cái vị trí đó, nếu như mà không có cái ứng cử viên nào tốt hơn. Thế thì tất nhiên vào cái thời điểm đó thì mấy tháng đầu, 4-5 tháng đầu thì mình cũng làm việc rất là nỗ lực, rất là nhiệt tình, mà lúc đấy không phải được làm việc ở trong Metropole đâu, lúc đấy là đang làm việc ở bên khách sạn Dân Chủ, bởi vì lúc đấy Metropole vẫn đang là một công trường. Thế thì mọi người làm việc rất là lăn xả, vì cái công việc nó rất cuốn hút, nó rất nhiều thứ để làm. Thế thì sau đó thì mọi người cũng thấy rằng là ok, có năng lực và đúng rồi, vì mình rất là chịu khó và luôn luôn nghĩ đến những cái sáng kiến để sao cho mọi việc nó tốt hơn. Thế thì sau đó lên vị trí trợ lý quản lý nhân sự. Mình phải ngắt lời bạn Mỹ Linh một chút và chia sẻ với các bạn như thế này. Bí quyết đầu tiên để thành công đến ngày hôm nay như của chị Mỹ Linh, đấy đầu tiên là phải chớp lấy cơ hội. Khi có cơ hội mình phải biết tận dụng cơ hội của mình. Đấy, chị xin apply làm vị trí trợ lý này. Thêm nữa là chị rất chăm chỉ, chịu khó và có trách nhiệm trong công việc của mình. Đúng rồi, cái đấy là rất quan trọng. Bởi vì là thực ra là bây giờ mình phải hiểu là trong xã hội hiện tại nó không phải là cái cơ chế như trước nữa, nó là cơ chế thị trường rồi. Thì mình phải làm tốt nhất những gì mình có thể làm được để cho mọi người có thể đánh giá, và đấy là nó tạo ra giá trị của bản thân mình. Thì mình sẽ phải cống hiến thôi. Trong mọi hoàn cảnh nào mình cũng phải cố gắng làm những gì tốt nhất. Metropole thời gian đầu tiên cũng là một trong khách sạn 5 sao đầu tiên ở Việt Nam. Cho tất cả với mọi người và với mình cũng thế, là rất là mới mẻ, mọi thứ đều rất là bỡ ngỡ. Thế mà đặc biệt là phòng nhân sự sẽ phải có rất nhiều việc làm để lo nhân sự, tuyển dụng nhân viên hoặc training, đào tạo. Làm thế nào để bạn đã khắc phục và làm rất tốt được cái việc mà tuyển dụng nhân viên, đào tạo nhân viên để mọi người làm trong một khách sạn tốt nhất ở Việt Nam như thế này? Ôi giời ơi, lúc đó thì rất may là các cái cơ hội việc làm mà ở cái nơi tuyển dụng dân chủ nó không thực sự là không có nhiều. Và cũng rất nhiều các bạn trẻ lúc đó là học xong nhưng mà cũng không có nhiều cái công ăn việc làm ấy. Thế thì lúc đấy thì Metropole quảng cáo rất là công khai, thì rất may mắn là rất nhiều người quan tâm. Và sau đó thì bọn mình cũng có tổng kết là đến 70% nhân viên đầu tiên vào làm cho khách sạn Metropole là tốt nghiệp các ngành đại học. Và các bạn ấy vào sẵn sàng làm bất cứ việc gì. Có rất nhiều bạn là ví dụ như là bắt đầu làm từ vị trí quét dọn ở toilet này, rồi là có những bạn là cũng là nghệ sĩ, thế là cũng sẵn sàng đi ra để quét dọn bể bơi này. Rồi rất nhiều người nữa là học đại học ra và sẵn sàng làm bất cứ một cái việc gì vào cái thời điểm lúc đó. Cái đó là cũng là cái may mắn.
tức là lúc đấy thì số lượng người mong đợi được vào Metropole thì rất là nhiều. Và cũng thì lúc đấy thì nó chưa phải là căng thẳng. Nó giống như lúc đấy mình cũng tuyển, mình còn nhớ lúc đấy tuyển cả một bộ phận sale and marketing, cũng đầy đủ mọi người theo như một cái sơ đồ tổ chức của một khách sạn. Nhưng mà sau đó thì thấy các bạn sale cũng cảm thấy là hình như không cần sale nữa, bởi vì khách hàng cũng phải xếp hàng để được vào Metropole làm việc vào thời điểm đó. Thế cho nên là lúc đấy thì cũng thuận lợi. Thuận lợi là bởi vì mọi người đều rất mong muốn, và cái tuyệt vời nhất vào cái thời điểm đấy là tất cả mọi người đều có những cái nhiệt huyết, ai cũng có nhiệt huyết muốn cống hiến và muốn làm việc. Và cũng rất may mắn là cái ban giám đốc cái thời điểm đó cũng là những người mà đến từ các cái tập đoàn, đến từ các cái nước khác nhau, và họ cũng đã có kinh nghiệm rất nhiều trong cái việc gắn kết nhân viên. Thế thì họ cũng đưa ra rất nhiều các cái hoạt động để mà xây dựng cái tinh thần tập thể và làm cho mọi người yêu cái nơi làm việc. Thì cái đấy là cái may mắn của phòng nhân sự. Còn tất nhiên là mình cũng phải là nỗ lực nữa, vừa kết hợp cái kinh nghiệm của người nước ngoài và kết hợp những cái gì đấy nó là thuộc về văn hóa người Việt, thì làm sao mà để kết hợp được với nhau thì nó sẽ tạo ra được cái môi trường làm việc rất là thú vị. Thế thì làm cho ai cũng cảm thấy vui và phấn khởi và muốn cống hiến. Thì cái quan trọng nhất là phải rất muốn cống hiến và rất muốn làm việc, thì cái đấy là sẽ tạo nên thành công. Và bọn mình cũng thấy là rất tuyệt vời ở chỗ là lúc đấy thì hồi đấy thì rất nhiều việc là mình phải tự làm, tự mày mò để làm. Và mình cũng đã từng đặt những câu hỏi rất là lạ là ôi tại sao làm cho một tập đoàn quốc tế mà tại sao hình như nó không phải có cái gì nó cũng có sẵn, mà mình phải tự mò mẫm, tự làm, tự nghĩ. Rồi là thế xong là sau đấy mới hiểu được rằng là đúng là cái nghề này ấy, nó là một cái gì đó nó phải luôn luôn cải tiến không ngừng, và nó luôn luôn phải thích nghi với thị trường, và phải thích nghi với môi trường, phải thích nghi với văn hóa. Thì tất cả những cái thích nghi đấy nó phải là những cái mình phải học cách thích nghi và học cách tạo ra được những cái sáng kiến để cho mọi cái nó kết hợp, nó hài hòa và nó làm tốt. Thế thì dần dần thì toàn bộ cái đội ngũ nhân viên Metropole rất tự hào là Metropole đã trở thành một cái khách sạn gọi là đầu tiên. Lúc Metropole đầu tiên mới bắt đầu thì chỉ là Pullman thôi, thương hiệu Pullman thôi. Sau vài tháng thì được trở thành Sofitel. Xong là sau đấy vài năm thì được trở thành Sofitel Legend. Mà Sofitel Legend đầu tiên trên thế giới thì là toàn bộ cái đội ngũ của Metropole là rất tự hào, bởi vì chính những người Việt Nam cùng tất nhiên hỗ trợ của các cái anh chị quản lý, một số người đến từ nước ngoài, và làm nên được một cái sản phẩm coi như là made in Việt Nam, nhưng mà lại là lúc đấy được coi là một trong những khách sạn coi như xịn nhất của Accor. Mà bởi vì Sofitel là thương hiệu lúc đấy là xịn nhất của Accor, và Sofitel Legend lại còn xịn hơn thế nữa. Mà đây lại là Sofitel Legend đầu tiên trên thế giới. Cho nên là mình mới thấy rằng là tất cả chúng ta đều có thể làm được những cái điều tốt nhất đấy, và cứ làm được những điều tốt nhất thì là mọi thành công sẽ đến. Đấy là mình nghĩ thế. Chia sẻ với các bạn một chút như thế này, khách sạn Metropole là khách sạn huyền thoại và là một trong khách sạn 5 sao đầu tiên ở Việt Nam do tập đoàn Accor vận hành và quản lý. Nhưng cái điều mà mình muốn nói các bạn nữa, có thể rất nhiều người biết Metropole nhưng có thể nhiều người chưa biết, Metropole luôn luôn được đánh giá là khách sạn tốt nhất ở Việt Nam và là trong top 100 khách sạn tốt nhất trên thế giới, đã được rất nhiều các tạp chí bình chọn, và đặc biệt là tạp chí chuyên ngành là Condé Nast Traveler đã đánh giá Metropole như thế. Và Metropole luôn luôn là niềm tự hào của tất cả các nhân viên của Metropole đã làm ở đây. Họ đã trưởng thành và đã phát triển. Nhưng mà quay lại về việc của nhân sự của chị Mỹ Linh, khi đào tạo training nhân viên thì mình phải bật mí thêm. Những nhân viên làm Metropole từ những vị trí ngày xưa rất sơ khai như chị đã nói, thậm chí các bạn như làm nhân viên mang vác hành lý, doorman, làm vệ sinh. Sau này các bạn ấy là chủ của các tập đoàn, các công ty, là chủ tịch như bạn Khang của chủ tịch tập đoàn MK, bạn Tuấn Linh là chủ của công ty Phoenix Voyage, rồi rất nhiều các bạn khác nữa, đúng Mỹ Linh? Đúng rồi. Và đi đến đâu mọi người cũng đều. Và nếu mà nói về cái tự hào của Metropole thì nhiều lắm. Tại vì ngay cả cái đội ngũ mà nhân viên thấp nhất thôi, kể cả những người bạn ở trong tổ bán báo Sa Mẹ, cái hồi đấy là Metropole cũng rất muốn làm nhiều thứ cho cộng đồng, và cũng giúp đỡ rất nhiều bạn trẻ em cơ nhỡ, lang thang cơ nhỡ mà thuộc cái tổ bán báo Sa Mẹ. Và chính những người này sau này cũng cực kỳ trưởng thành, đúng không? Như anh Hòa, như anh Xuân,
Đấy, những bạn đó trở thành những cái chủ những cái tiệm bánh rất là nổi tiếng ở Bây Hà giờ Nội còn luôn, mấy đúng bạn không? mà ngày xưa cô Đúng tô rồi. sang đây làm việc, đây các bạn Đúng. đã chủ của các công ty du lịch rồi. Đúng rồi, đấy. Chủ các công ty Thì vận chuyển. để thấy rằng là cái Metropole nó là một cái nôi, nó cho người ta nhìn thấy được là cách làm việc như thế nào, không phải là cho mình một cái gì đấy nó rất là sẵn, mà thực ra cho cái niềm đam mê và biết cách gọi là motivate, tức là thúc đẩy các cái niềm đam mê và cái nhiệt huyết, và để luôn luôn là vươn lên cái làm sao. Bởi vì cái riêng cái ví dụ mà mình có thể trở thành một khách sạn gần như là một trong những khách sạn tốt nhất thế giới mà made in Việt Nam, thì làm cho tất cả người Việt Nam đều cảm thấy rằng mình có thể làm được rất nhiều thứ và đều có thể trở thành những number one, một trong những cái top trong mỗi lĩnh vực mình làm, và có thể cạnh tranh được với trên thế giới. Tức là đó là cái mà mình cũng một trong những điều mà mình lý giải là tại sao đến bây giờ vẫn còn rất nhiều người 32 năm vẫn đang ở Metropole. Thì cái tức là cái niềm tự hào với cái đam mê nó vẫn ăn vào máu của mọi người. Tất nhiên là không có nghĩa là những người rời ở lại Metropole mới thành công. Thực ra là rời Metropole cũng rất nhiều người thành công. Nhưng mà cái quan trọng nhất là cái đào tạo và cái phát triển, cái tạo động lực cho mọi người, để cho mọi người có một cái sự tự tin có thể trưởng thành và phát triển, cái đấy là quan trọng. Vì thực ra cái nghề này nó là như vậy, đúng không? Nghề này của anh không thể nào anh dạy được hết tất cả mọi người xử lý với 1.000 khách theo một cách giống nhau, mà thực ra chỉ cho mọi người tức là trao quyền cho mọi người làm thế nào làm những điều tốt nhất cho khách, giống như chăm sóc người thân tốt nhất để cho người ta hài lòng, và mình sẽ trở thành cái khách sạn gọi là nổi tiếng thôi. Nhưng mình nghĩ rằng là các bạn đấy sẽ quan tâm đến một vấn đề là training, đào tạo nhân viên. Cái thành công của Metropole là ngoài là khách sạn 5 sao xịn sò, thì có một cái điều nữa là đây là mình chia sẻ các bạn, Metropole luôn luôn là nơi mà được chọn chỗ ở của các nguyên thủ quốc gia, của các minh tinh màn bạc, các nhân vật nổi tiếng nhất trên thế giới. Ngay từ ngày xưa, với cái bề dày lịch sử của Metropole, từ năm 1936, danh hài Jacques Lô đã từng ở đây, hoặc những thước phim đầu tiên chiếu Việt Nam năm 1916 cũng chiếu phim ở đây. Với nhà văn nổi tiếng như Graham Greene, người viết chuyện Người Mỹ trầm lặng cũng ở đây. Sau đó đến James Fonda, rồi đến John Baez, rồi Robert De Niro. Tất cả mọi người đều chọn Metropole. Nhưng mà làm thế nào mà để tất cả các nhân vật nổi tiếng rất khó tính kỹ tính. Để chia sẻ thêm là ví dụ Mick Jagger là huyền thoại của Rolling Stone, đúng không? Ở đây và rất hài lòng với khách sạn này. Làm thế nào mà để, nếu như phục vụ khách sạn 5 sao bình thường thì không muốn nói làm gì cả, nhưng đây là đỉnh luôn và khách rất hài lòng, thì cái việc gì mà đã tạo lên được cái thành công đến mức độ như vậy? Thế theo em thì em hiểu là từ trước đến nay thì mình vẫn luôn luôn hướng dẫn nhân viên, cũng như là tạo động lực cho nhân viên. Cái quan trọng nhất là cái nhiệt huyết, cái làm việc từ tâm, làm việc từ trái tim. Tất nhiên trong lúc mình làm việc thì không phải là mình có thể có những cái thứ, mình vẫn có thể có những cái sơ sót, nhưng khi mà mình làm việc từ tâm, từ trái tim, từ ánh mắt, từ nụ cười, tất cả những thứ đó nó cũng thể hiện là cái trái tim, cái mình muốn đối xử với mọi người như những người thân trong gia đình. Thì lúc đấy thì tự nhiên là mình sẽ biết được là cần phải làm gì với từng khách. Còn tất nhiên là mình cũng phải biết được là mình cũng phải tất nhiên là mình cũng phải có được những cái sự chia sẻ của những cái bí quyết trong cách phục vụ khách của tập đoàn, đúng không ạ? Của những người quản lý cũng phải biết cách bảo vệ cái quyền riêng tư của khách như thế nào, và cũng phải quan tâm đến những cái ý thích của họ. Mình cũng và có cái thuận lợi nữa là Accor là một cái tập đoàn mà nó có cả cái networking, đúng không? Thì có thể những cái người khách quan trọng này đã từng ở một số các khách sạn khác, đúng không? Thế thì mình cũng có thể có những cái kết nối để có thể nắm được là những người khách này đến đây họ mong đợi những cái điều gì, đúng không? Nhưng mà cái quan trọng nhất vẫn là gì? Cái nhiệt huyết của người Việt Nam, cái lòng mến khách của người Việt Nam, và nó đến với từng nhân viên một, và mỗi nhân viên đều có thể thể hiện với người khách. Họ có thể gặp bất cứ một ai đó ở hành lang, ở chỗ nhà hàng, ở bất cứ đâu, thì cái cảm nhận là cái sự nhiệt tình của nhân viên mình, cái nhiệt huyết nó là quan trọng nhất, cái trái tim, đúng không? Mình cũng nghĩ như thế, tại việc phục vụ khách bằng cả trái tim, đấy là cái điều đầu tiên cho khách người ta sẽ cảm thấy thích hơn, thú vị hơn, và đem lại cho họ cái nhiều cảm xúc hơn. Vẫn quay lại về nhân sự training, Accor có rất nhiều các chương trình đào tạo training nhân viên.
mình nghĩ đấy cũng là một cái mà thành công cho đào tạo nhân viên tốt hơn. Đúng rồi. Mỹ Linh có thể chia sẻ một chút về các chương trình đấy để các bạn đấy cũng có thể quan tâm đến, hoặc là nó cũng sẽ có giá trị cho... Đúng rồi, làm việc với những cái tập đoàn như tập đoàn Accor này thì chúng ta sẽ có được rất nhiều các cái hoạt động về, tức là được đào tạo rất nhiều thứ. Và một trong những cái, và với Accor ấy thì là cái nghề khách sạn này gọi là một cái nghề gọi là life changing, tức là một cái nghề mà nó có thể làm thay đổi cuộc đời mình. Bởi vì khi mà làm vào cái nghề khách sạn này ấy, chúng ta sẽ học được rất nhiều các cái kỹ năng mềm. Bởi vì bản thân cái nghề khách sạn này là cái nghề mà quan tâm đến con người, và làm việc cũng rất nhiều với con người, với đồng đội, chứ cũng không một cá nhân nào có thể tạo ra cái thành công cả. Thế thì tự nhiên là với ở Accor thì là đánh giá cao cũng như là rất là chú trọng cái việc ví dụ kỹ năng giao tiếp sao cho nó để nó không thể nó không gây hiểu lầm, và giao tiếp sao cho nó vừa hiệu quả và lịch sự và tinh tế, đúng không? Nhất là với những cái thương hiệu Sofitel. Và các bạn ấy được học đấy cái kỹ năng giao tiếp và học rất kỹ. Nhiều khi mình nghĩ thì rất đơn giản, tưởng là nó cũng chẳng có cái gì. Ví dụ như là bản thân em thôi, cái hồi những năm đầu tiên làm ấy thì có bà Mitsuchit ấy, bà cũng ghé tai mình và bảo là cô phải học cách lắng nghe. Mình cũng bảo là mình rõ ràng tai mình thì vẫn rõ, nghe cái gì vẫn rõ, mà tại sao bà lại bảo mình lại phải học cách lắng nghe? Mà lắng nghe là học cái gì mình cũng chưa hiểu. Nói chung là có nhiều thứ mình không chưa biết, nhưng mà đến khi vào những khóa học mà mất cả một ngày rồi thì lúc đấy mới hiểu được là lắng nghe nó là như thế nào. Lắng nghe để hiểu, không phải lắng nghe để đối đáp, hay là tức là lắng nghe để hiểu được người khác đấy. Thì với Accor thì rất coi trọng những cái khóa học về kỹ năng giao tiếp. Còn tất nhiên tiếng Anh ngoại ngữ thì cũng hàng ngày chúng ta giao tiếp với nhau các văn bản, rồi là làm việc với các sếp, rồi trong các bộ phận cũng phải quan tâm đến cái tiếng Anh. Giống như anh đúng không? Anh vào làm giám đốc lễ tân đúng không? Mà anh mới có 3 tháng học bằng A vừa xong mà anh đã được vào làm lễ tân, lúc đó mà anh cũng vẫn gọi là nói chuyện được với khách, giao tiếp vẫn survive được. Thì đấy tức là cái Accor là gì? Những cái training của họ là dựa trên cái nhu cầu thực tế, thực tiễn. Đấy, ví dụ thấy nhân viên thiếu tiếng Anh này thì hồi đấy là em còn nhớ làm những cái quyển tiếng Anh gọi là Sofitel Language, tức là chỉ đưa ra những cái basic nhất thôi. Tức là học cái gì thì học không biết, nhưng mà phải học được những cái basic để làm được việc. Đó. Thì đó, tức là còn tất nhiên kỹ năng nghề thì hiển nhiên rồi, cái đấy thì không nói làm gì rồi. Ai học bàn thì phải có nghề bàn, ai học bếp thì phải có, với ai học làm bánh thì phải có được dạy về làm bánh. Thế nhưng mà các kỹ năng quan trọng mà mình thấy rằng là Accor quan tâm tức là kỹ năng giao tiếp, rồi kỹ năng quản lý, đúng không? Bởi vì thực ra xét cho cùng thì nhân viên ở đâu cũng như nhau hết. Thực ra cái chất lượng thật sự của một doanh nghiệp nó đến từ là gì? Cách mình quản lý nhân viên, và cái đội ngũ quản lý cấp trung ấy, nó rất là quan trọng. Cấp trung rất quan trọng. Tổng giám đốc thì họ cũng phải lo rất nhiều chiến lược lớn, nhưng mà cái đội ngũ chúng ta, người Việt chúng ta ở giữa thì cái quản lý cấp trung, cái kỹ năng lãnh đạo thì chúng ta cũng rất là coi trọng, để cho mọi người hiểu được cái vai trò là gì. Đấy, rồi kỹ năng ủy quyền công việc, trao quyền công việc. Tóm lại là tất cả những cái kỹ năng mà Accor dạy cho ở đây ấy, nó cũng là những cái chương trình mà nó toàn cầu rồi. Tức là người ta Accor có cả một cái Accor Academy, tức là gọi là Viện Hàn Lâm Accor, đúng không? Ở bên Paris. Và những cái gì tinh túy nhất, những cái gì cần thiết nhất, những cái gì mà thức thời nhất của trên thế giới, của toàn cầu thì Accor cũng đã đưa vào những chương trình và cập nhật kịp thời. Đấy, thì với Accor hiện tại thì chiến lược hiện tại là gì? Gọi là số hóa hết tất cả các cái chương trình đào tạo. Tức là nhân viên đều có quyền cập nhật vào đó, và những cái chương trình access vào tất cả các khóa học, và có cả cái ngoại ngữ tiếng Việt ở trong đó. Thì đấy là cái mà để đảm bảo, bởi vì mình cũng qua kinh nghiệm làm việc với các tập đoàn như mình đã làm đấy, thì là em thấy rằng là để mà tập hợp nhân viên vào một cái lớp học ấy, nó cũng không phải đơn giản. Bởi vì cái nghề chúng ta nó, mà nhất là những khách sạn đông khách như Metropole như này, nó luôn luôn kín khách như này, thì gần như cái thời gian rỗi các bạn không có nhiều. Thế này để tập hợp thành một lớp rất khó. Nhưng cho nên là với Accor bây giờ rất coi trọng cái học
qua học cái học nền online. tảng số. Đấy, mọi người có thể học 5 phút, 10 phút, học có thể học ở nhà, học bất cứ chỗ nào, học bất cứ lúc nào và học theo nhu cầu cá nhân. Đấy, và tất cả các khóa học, còn tất nhiên là phòng nhân tài văn hóa thì vẫn hỗ trợ bằng cách là gợi ý những khóa học và kiểm soát những cái giờ học đó, thì những cái đó nó được gọi là đưa vào cái nền tảng số rồi. Đấy, thì vào những tập đoàn lớn như này nó cũng có cái cơ hội là mình được rất là cập nhật kịp thời những cái gì đó nó rất tinh túy của thế giới, của đúng cái ngành của mình. Chia sẻ với các bạn như này các chương trình mà chuyên đào tạo của Accor đấy, và chị Mỹ Linh đã trải qua, không những chị được học và chị phải được certify để chị dạy lại các chương trình đấy. Và có một số chương trình rất hay mà chị nói lúc nãy là về cái việc mà trao đổi thông tin, nó gọi là key to communication, hoặc cái chương trình gọi là leadership, đúng không? Và một số các cái chương trình mà rất hữu ích cho mọi người, và nhân viên người ta đã trưởng thành lên và họ đã đem lại những cái chất lượng dịch vụ rất tốt cho khách hàng. Thế chị Mỹ Linh, chị cũng đi dạy rất nhiều các chương trình khác nhau và rất là thú vị và rất là ấn tượng, rất hữu ích cho mọi người. Thế mình lại hỏi một câu hỏi khác là trong giai đoạn Covid là mọi người cũng rất hay quan tâm, và đấy là giai đoạn rất khó khăn cho ngành du lịch, khách sạn, thì bạn đã có những khó khăn gì, giải quyết vấn đề ra làm sao, chia sẻ với mọi người như thế nào, nó cũng là kinh nghiệm để mọi người biết tới, đúng không? Thì thời kỳ Covid thì lúc đấy mình không đang làm cho Accor, lúc đấy đang làm cho Intercontinental Hà Nội Westlake. Và đúng là cái thời kỳ Covid đấy nó là một cái hiện tượng mà nó gần như là không ai đoán trước được là những cái gì sẽ diễn ra và sẽ xảy ra. Thế tuy nhiên là cái hồi đó thì mình cũng rất may mắn là có một cái nhóm bạn bè cũng trao đổi thường xuyên, vì nó là một cái sự kiện nó rất là mang tính thời sự, là nóng hổi, thì các bạn ấy cũng cập nhật rất nhiều thông tin ở trên thế giới, tức là các bạn cũng học với lại đang sinh sống ở nước ngoài, cũng cập nhật những cái thông tin quan trọng về cái dịch bệnh, và mọi người cũng dự báo là cái dịch bệnh nó sẽ rất là lâu và cái con Covid rất là khó để có thể tiêu diệt cũng như là tìm ra cái vaccine. Thế thì lúc đấy thì với những cái cảm nhận về cái thời điểm đấy như vậy, thế thì lúc đấy mình cũng có một cái quyết định là, và tất nhiên là nó cũng rất là khác với rất nhiều các cái công ty. Lúc đấy thì ở bên Intercontinental Hà Nội Westlake mình có gợi ý, tại vì lúc đấy bắt đầu là ban giám đốc cũng như là chủ đầu tư là mong muốn là nghĩ là thôi chết, như này không có khách nữa thì hoặc là phải mọi người phải nghỉ gọi là nghỉ không lương, ví dụ một nửa ngày, một nửa số thời gian, ví dụ như là làm 2 ngày còn nghỉ 3 ngày, hoặc là làm 3 ngày nghỉ 2 ngày. Thế thì mình cũng nghĩ là với những cái bạn nhân viên cấp thấp ấy, lúc đấy thu nhập chỉ có hơn 4 triệu thôi. Thế bây giờ lại service charge thì không có, bởi vì khách không có, mà bây giờ lại là nghỉ như vậy thì các bạn thu nhập còn lại có khoảng 2 triệu thôi. Mà những cái bạn ở tỉnh xa ấy thì với cái 2 triệu đấy sẽ khó tồn tại ở Hà Nội, bởi vì là ngay cái tiền mà thuê nhà này, thế rồi các cái tiền khác nữa. Thế đấy thì mà trong đó thì mình rất là hiểu là ví dụ ở quê nó vẫn còn rất nhiều các cơ hội để làm việc, ví dụ giúp đồng áng cho bố mẹ rồi các thứ đó. Thế lúc đấy bọn mình cũng gợi ý là bây giờ ai có nguyện vọng xin nghỉ thì là nên nghỉ, và cũng nên quyết định sớm, bởi vì dịch bệnh đến lúc đấy là bắt đầu nghe phong phanh là có thể là ở đâu đó trên thế giới là bắt đầu họ ngăn không cho người đi lại giữa các tỉnh nữa rồi. Lúc đấy là đọc những cái bài báo về ở Ấn Độ là có những người phải đi đến 2.000 km đi bộ để về quê, bởi vì lúc đấy tất cả các phương tiện đều đã đóng. Thế cho nên là mình nghĩ cái quyết định lúc đấy của mình rất là đúng, và rất nhiều bạn lúc đấy là xin nghỉ luôn vào thời điểm đó. Thứ nhất là về có cơ hội giúp đỡ gia đình, cũng là một cái tốt, chứ còn với cái thu nhập rất thấp thì cũng không đảm bảo tồn tại được ở Hà Nội. Và lúc đấy bọn mình cũng đi làm các giấy tờ, giấy đi đường cái thứ ở phường ấy, cũng thấy rất nhiều người đến đấy khóc lóc với lại ở bên phường ấy, là người ta bây giờ muốn về nhà không về được, mà ở đây thì không ở được bởi vì không có thu nhập. Thế thì mình nghĩ rằng cái quyết định lúc đấy của mình là khá là dũng cảm, mặc dù nó nhìn một góc độ nào đấy thì thực ra là mình có vẻ như là không hỗ trợ mọi người, nhưng nó là quyết định đúng vào thời điểm đó. Đấy, nhưng mà với lúc đấy mình làm ở Intercon và đấy là cái gợi ý của mình lúc đó, thì mình nghĩ là sau này các bạn cũng đều tìm được các cơ hội. Lúc đấy các bạn đi không làm khách sạn nữa thì các bạn đi làm shipper, đúng không? Lúc đấy vẫn có cơ hội shipper. Đấy thì tức là lúc đấy mình phải nhanh nhạy, mình phải adapt rất là nhanh. Thế nhưng mà với Accor thì khác, Accor thì gần như là không cắt giảm một nhân viên nào.
và Accor, nhưng mà rất may mắn là tập đoàn Accor có được một cái quỹ rất là lớn để hỗ trợ nhân viên vào thời gian đó. Mà các khách sạn khác thì các tập đoàn khác không có. Thì Accor lúc đấy cho nên là có một cái quỹ lớn như vậy thì họ vẫn dành để nuôi nhân viên và hỗ trợ nhân viên. Thì đấy là cái mà mình nghĩ là các cái quyết định khác nhau, nhưng với mỗi tình huống khác nhau, cái quan trọng là nó phù hợp và nó thích hợp. Và đấy, và mình gần như là không ai, lúc đấy ai cũng thấu hiểu. Và nhiều bạn hôm đấy là quyết định xong về được xong rồi lại thở phào nhẹ nhõm, may quá mà đúng là nghe lời mình. Chứ còn ở lại đây thì rất là nguy hiểm. Tiền thì không có mà đấy, mà không về quê cũng không về được nữa. Thế thì sau Covid thì lúc đấy mình cũng nói rồi là tình nguyện thôi, nhưng không có nghĩa là sẽ không bao giờ có cơ hội nữa. Nếu business quay trở lại thì các bạn vẫn có thể quay trở lại làm việc, bởi vì lúc đấy thực ra là các khách sạn cũng lại cần người, đúng không? Tức là thấu hiểu và chia sẻ. Thế thì đấy, thì trong lúc Covid thì nó có những khó khăn như vậy. Và lúc đấy thì mọi người, nhưng mà trong cái dịp Covid đấy nó có cái rủi và có nhiều cái may. Tức là mọi người học được cách adapt, học được cách thích nghi, và bắt đầu mọi người có cơ hội học được việc của nhau. Bởi vì lúc đấy còn số lượng người ít nhân viên thì mỗi người sẽ phải đáng những việc khác. Thế là đồng thời vào cái thời Covid đấy, như mình ở Intercon, mặc dù mình làm ở nhân sự, mình làm ở phòng nhân sự, nhưng lúc đấy mình cũng thấy là bắt đầu có phong trào là quarantine, tức là đăng ký để làm các khách sạn quarantine. Gần như chưa có khách sạn 5 sao nào lúc đấy là đăng ký cả, bởi vì lúc đấy cái luật nó rất là chặt và rất là nghiêm, rất là khó. Nhưng mà cuối cùng cũng để survive, thì ban giám đốc bên mình và bản thân mình là người đã rất là hỗ trợ cái Intercon Hà Nội Westlake đi làm việc với cơ quan nhà nước để xin cho khách sạn Intercon Hà Nội Westlake, lúc đấy là khách sạn đầu tiên qua được làm khách sạn gọi là cách ly. Và sau đó Metropole là thứ hai. Và chính cái quyết định đấy cũng là quyết định tốt và sẽ giúp được, mặc dù nhân viên lúc đấy họ cũng ngại chứ, bởi vì đi làm cách ly họ có thể bị lây. Thế nhưng mà mình cũng phải có những biện pháp đầy đủ. Tức là tóm lại là mình thích nghi, nhưng mà mình phải chuẩn bị để đón nhận điều đấy. Cho nên là rất may mắn là gần như nhân viên không ai bị lây từ khách, và khách sạn vẫn có được một cái doanh thu hợp lý vào cái giai đoạn đó. Thì đấy là những quyết định đúng đắn vào cái thời điểm đó. Và lúc đấy thì mình vượt qua hẳn cái vị trí làm việc của mình. Lúc đấy ông tổng rất ngạc nhiên, ông là người nước ngoài, ông không biết làm việc như thế nào với các cơ quan nước ngoài. Thì mình là người gọi là tình nguyện, là sẽ coi như là đại diện khách sạn đi gặp gỡ các cơ quan đoàn thể để xin được làm cái việc đó. Thì cái đấy là cái mà và lúc đấy rất nhiều khách sạn sợ, không dám nhận và không muốn làm, bởi vì sợ ảnh hưởng khách khác, bởi vì lúc đấy họ vẫn có một số khách khác. Nhưng rất may là cái Hà Nội Westlake lúc đấy nó có các cái địa điểm nó phù hợp, nó có ở ngoài đảo và ở trong, thế cho nên là nó may mắn. Thì đấy, thì cái quan trọng là gì? Lúc những cái quyết định như vậy thì không ai dạy mình, mà chỉ có tự mình bằng cảm nhận và bằng sự hiểu biết, cũng như bằng sự hỗ trợ thông tin của những cái người mà mình nghĩ rằng là người ta cũng có được nguồn tin cậy, thì mình ra được những quyết định hợp tình hợp lý. Đấy, thì trong nghề của mình nó là như vậy, tức là luôn luôn phải nghĩ xem là cái gì nó tốt nhất trong mọi thời điểm để mình ra quyết định, chứ không bị lệ thuộc hay không chờ ai đó bảo mình phải làm gì. Đấy, cái hồi đấy là xin để cho Apple vào. May mà cũng là tập đoàn lớn lúc đấy xin vào, xin cách ly, thì lúc đấy cũng được tạo điều kiện ở các cơ quan đoàn thể. Nhưng để đón được tập đoàn Apple cũng không phải là dễ đúng rồi. nào, đúng không? Đúng rồi, lúc đấy Apple họ rất là bức xúc, bởi vì họ rất muốn được cách ly ở khách sạn, nhưng mà họ xin kiểu gì cũng không được. Tất cả đều bắt là phải về các doanh trại quân đội gì đó, thì họ cảm giác là như thế họ không yên tâm và họ không đảm bảo. Thế nên là cuối cùng mình phải đi làm những việc đó. Thì sau đó thì họ cũng rất là cảm thấy hài lòng, mình cũng hỗ trợ. Đúng rồi. Đấy. Thế là mình nghĩ rằng là cả Metropole lẫn Intercontinental Westlake rất may mắn là có chị Mỹ Linh, người phụ trách nhân sự, cũng đã giúp ban lãnh đạo để định hướng cho các chính sách chiến lược của nhân sự với từng giai đoạn khác nhau để vượt qua khó khăn cũng như là những thành công cho khách sạn. Nhưng bây giờ lại giai đoạn mới thì là một kiểu khác. Thì cái khó khăn của nhân sự sẽ là cái gì trong giai đoạn bây giờ? Đúng rồi, ngay hậu Covid, trong Covid
thì là tất nhiên là rất nhiều lực lượng đã ra đi, đúng không? Nhân sự trong ngành khách sạn, bởi vì thu nhập nó giảm sút rất nhiều, bởi vì cái phí dịch vụ là cái gần như là bằng một nửa lương của rất nhiều người rồi, thì nó đã bị mất hoặc là nó bị giảm. Thế thì rất nhiều người đã ra khỏi ngành. Thế và thậm chí lúc đấy mọi người nói rằng cái vị trí đầu tiên mà ra khỏi khách sạn chính là vị trí training manager, bởi vì lúc đấy không còn nhân viên để đào tạo nữa. Thế thì sau hậu Covid thì cái đấy là cái mà vất vả. Cái đấy là cái khó, là bởi vì trên thị trường không còn những cái người là training manager đấy nữa. Họ đã đi sang ngành nghề khác và họ đã đang ổn định ở những nơi khác rồi. Thế thì với Accor, và mình nghĩ với các tập đoàn cũng như vậy thôi, thì là các cái vị trí mà để có thể đào tạo được nhân viên và hoặc là quản lý các cái hoạt động đào tạo ấy lại phải tuyển dụng lại. Còn nếu không tuyển dụng được thì phải tự đào tạo họ lại từ những người không biết gì. Tất nhiên là cũng biết trong ngành nghề, nhưng mà mình sẽ phải dành thời gian để dạy dỗ. Tức là tóm lại là sau Covid thì bây giờ chúng ta lại phải quay về lại cái thời kỳ đầu hồi xưa, rất xa xưa, tức là quay về cái gọi là master the basic ấy. Tức là quay lại những cái gì nó rất cơ bản, bởi vì những cái gì cơ bản trong thời kỳ Covid nó đã bị mất. Nó bị mất và nó thui chột, và bây giờ lại phải quay lại như những thời kỳ đầu bắt đầu xây dựng một khách sạn thì lại phải dạy lại. Đối tượng nhân viên cũng khác, và ngay bản thân sinh viên họ cũng thấy rằng ngành nghề nó chưa ổn định. Đấy thì họ cũng ngại. Thế nhưng mà rất may là bọn mình vẫn tiếp tục phải làm việc với các trường, cũng hỗ trợ các trường để tuyển sinh, để đảm bảo là vẫn có một lực lượng sinh viên họ vẫn tin tưởng vào cái nghề. Bởi vì thực ra cái nghề hospitality vẫn là một nghề rất triển vọng trong tương lai. Thế thì rất may mắn là các trường vẫn có được một lực lượng rất đông. Và mình thấy hay nhất là gì? Trước đây chỉ có một số trường là có khoa du lịch. Thế nhưng mà gần đây thì mình nghiên cứu, mình thấy rằng phải đến rất có 120 mấy trường rồi. Tức là riêng Accor đã thấy được là có 120 mấy trường là có khoa du lịch. Thế thì và cũng rất may mắn là các bạn trẻ vẫn quan tâm đến nghề du lịch. Bởi vì thực ra nghề đấy đúng là nó vẫn đang triển vọng, đúng không? Nó chỉ khó khăn vào một giai đoạn nào đó thôi. Nhưng mình nghĩ là cái giai đoạn đầu tiên Metropole tuyển dụng người nó dễ hơn, là bởi vì tất cả mọi người đều có nhu cầu và mong muốn có việc làm. Nhưng bây giờ nó lại khác, là các bạn trẻ cũng có nhiều các cơ hội hơn, không những chỉ làm trong khách sạn và họ các cơ hội khác. Thì việc như thế nào, làm như thế nào để các bạn có thể thu hút được nhân sự đến làm trong ngành khách sạn, và Mỹ Linh có thể chia sẻ với đặc biệt là các bạn làm trong ngành nhân sự được không? Đúng rồi, về để thu hút cái nguồn nhân lực mà đến với cái nghề khách sạn ấy, thì tất nhiên là chúng ta phải có rất nhiều các cái chiến lược khác nhau, đúng không? Đầu tiên là chính những người đang làm nghề khách sạn này phải cảm thấy yêu cái nghề của mình, thì tất nhiên là phải quan tâm đến các bạn ý, và chính các bạn ý sẽ là có những người bạn để giới thiệu cho những người khác đến với ngành, đúng không? Và cái ngành này cũng rất may mắn là đã phát triển ở Việt Nam là hơn 30 năm rồi. Cho nên là cái lực lượng đã từng làm khách sạn họ cũng biết là cái nghề nó như thế nào rồi, đúng không? Thế còn đồng thời thì đấy, để thu hút nữa là cái nhiệm vụ của các cái khách sạn cũng như là ví dụ như tập đoàn Accor thì cũng phải đến hỗ trợ các trường để quảng bá về cái ngành nghề, đúng không? Rồi là phải tạo điều kiện cho các bạn sinh viên đến thực tập để hiểu được thêm về nghề như thế nào, đúng không? Còn tất nhiên là muốn thu hút thì đầu tiên là phải cho họ thấy những cái tấm gương, đúng không? Ví dụ như với Accor thì có cái Accor Career website ở trên Facebook ấy, thì cũng có những câu chuyện về career và các sự thành công như thế nào, và cũng phải cho các bạn ấy thấy được là cái lợi ích khi làm cái nghề này có những lợi ích gì, đúng không? Đấy, như mình nói là cái nghề này là cái nghề mà thay đổi cuộc sống, tức là mình học được rất nhiều kỹ năng mềm. Mỗi người mà làm trong nghề này tự nhiên biết quan tâm đến người khác hơn, làm cái gì nó cũng cố gắng chỉn chu. Và đấy, như mình cứ hồi xưa mình cứ hay đùa, đúng không, là những bạn nam mà làm lễ tân thì chắc chắn là kiểu gì cũng lấy được vợ xinh vợ đảm, bởi vì chính các bạn ấy đã được đào tạo để trở thành những con người rất là quan tâm đến người khác, thì tự nhiên là họ sẽ có được rất nhiều bạn nữ mà gắn bó. Thế thì cái nghề này nó có rất nhiều cái thú vị, là bởi vì nó học được nhiều cái kỹ năng mềm. Và cho người ta thấy rằng là cuộc sống nó có nhiều cái để enjoy, bởi vì nghề này là nghề mà bắt buộc là các công ty phải quan tâm đến là làm cho nhân viên hài lòng để họ có thể giúp cho khách hài lòng. Thế cho nên là tự động là các công ty đã quan tâm đến cái, mà nhất là bây giờ sau Covid ấy, thì rất nhiều công ty quan tâm đến cái well-being, tức là cái sức khỏe về thể chất và tinh thần
của người lao động. Rất nhiều nơi là bắt đầu quan tâm đến các cái lịch làm việc nó linh hoạt hơn. Những cái vị trí nào có thể làm việc được work from home là họ cũng tạo điều kiện. Tức là có rất nhiều, tức là mình phải nói được cái lợi ích của nghề là một. Thứ hai nữa, giống như mình nói trước đây, trước khi có Covid ấy, thì mình nói rồi, cái nghề du lịch, cái việc đi du lịch là cái mà xu hướng tất yếu của mọi người khi mà đã đủ cơm ăn áo mặc rồi. Trong tương lai họ sẽ, tất nhiên bây giờ nó đang có thể hơi bị hạn chế, nhưng mà trong tương lai nó vẫn tiếp tục phát triển. Thì cái nghề du lịch nó bung ra như thế, nó mở ra rất nhiều như thế, thì tự nhiên là nhiều khách sạn mở ra và cơ hội nó sẽ đến rất nhiều với mọi người. Sẽ cần thêm nhiều tổng giám đốc, cần thêm nhiều phó tổng giám đốc, cần thêm nhiều giám đốc. Thì chính cái nghề nó bung ra rất nhanh như vậy, thì vậy cơ hội cho người lao động rất nhanh. Thế thì các bạn, như mình nói là cái thời xưa, thời mà thực ra thời anh em mình thì lên chức cũng không phải là quá lâu, nhưng mà cái thời ví dụ rất nhiều người nước ngoài họ bảo họ phải mất 17, 18 năm mới lên được vị trí quản lý cấp cao, bởi vì khi mà đã phát triển quá lâu rồi. Thế nhưng mà khi mà bung phát triển rất nhanh như thế này thì có thể chỉ 5 năm, 6 năm, 7 năm là mọi người có thể lên được những vị trí cao hơn. Đấy. Thì tất nhiên là cái nghề khách sạn, cái gọi là cái khởi điểm, cái lương nó không phải, thật sự là không phải quá cao, đúng không, so với trên thị trường, nhưng mà cộng với service charge thì nó cũng vẫn là cái thu nhập nó có thể chấp nhận được để làm việc. Nhưng mà cái mà để tăng thu nhập ấy, nó không phải là cái cơ hội về thu nhập ấy, nó không phải là thiếu ở nghề khách sạn, bởi vì nó rất nhiều vị trí cao để các bạn có thể tiến rất nhanh, mà tiến nhanh lên vị trí cao thì thu nhập cũng chả kém bất cứ ngành nào. Đấy. Mình phải chia sẻ thêm như thế này. Nghe thì bảo làm khách sạn thì lương không cao, nhưng làm việc trong khách sạn nó cũng có rất nhiều các điều thú vị. Ngoài mọi người làm việc ra thì có các hoạt động ngoại khóa, mà chị Mỹ Linh là một người tham gia vào các hoạt động ngoại khóa rất là active, rất là năng động, và chị ấy lên nhiều các chương trình rất là hay. Thế rồi cuộc sống của mọi người cũng rất thú vị, như trưa nay là mình được ngồi ăn cơm với chị Mỹ Linh tại căng tin của Metropole, đúng không? Bữa ăn của các bạn ấy rất ngon này, chất lượng rất tốt này, mọi người trong một tinh thần rất thoải mái. Mỹ Linh có thể chia sẻ với mọi người một chút về các hoạt động ngoại khóa mà ở Metropole cũng như các tập đoàn mà Mỹ Linh đã làm, để cho các bạn mà có dự định muốn vào làm ngành khách sạn mọi người hiểu hơn được không? Nếu mọi người lại quan tâm hơn nữa thì sao? Rồi các cái hoạt động ngoại khóa đấy thì thực ra là cái đó thì ở công ty nào cũng có thể nghĩ ra được, mà nhất là thời đại thông tin bùng nổ bây giờ, cái gì mà muốn tra ra thì tra trên mạng cũng ra rất nhiều các sáng kiến. Vấn đề là những người làm có tâm huyết và muốn làm những điều đó hay không, chứ không phải là đến mức bây giờ khó mà không có được ý tưởng bây giờ rất dễ, thậm chí ChatGPT ra một đống ý tưởng, đúng không? Bây giờ cái quan trọng là những người làm ấy có muốn thật sự làm và có cái tâm, có cái nhiệt huyết để mà để cho nhân viên hay không, thì cái đấy là cái mà mình nghĩ là nó quan trọng hơn. Chứ còn thực ra các cái hoạt động thì dễ thôi. Hoạt động ngoại khóa chỉ là những cái trò chơi, những cái game, mình có thể bắt chước những cái game ở trên truyền hình như thế nào mình làm tương tự như vậy. Tra trên mạng cũng có rất nhiều. Ví dụ như là đường lên đỉnh Olympia mình có thể đường lên đỉnh Hospitality cũng làm được cái game như thế. Tức là rất nhiều game bây giờ có thể làm bắt chước được. Đấy, thì rồi là đi hoạt động ra, đi nghỉ hè. Thì nghỉ hè thực ra các cơ quan Việt Nam cũng làm, thì có các tổ chức các game, team building game. Đó thì các hoạt động đấy. Rồi là văn nghệ, làm ở khách sạn thì hay có các cái hoạt động, ví dụ như là year-end party cuối năm, tổ chức gọi là dạ hội cuối năm, đúng không? Tha hồ biểu diễn, ai cũng có thể lên làm nghệ sĩ được, biểu diễn. Quay lại tiếp một vấn đề nữa là các bạn trẻ bây giờ, nhiều bạn cũng muốn được làm các tập đoàn, các khách sạn quốc tế, hoặc muốn có một cơ hội phát triển tốt hơn, thì cần các kỹ năng gì, cần như thế nào, thì Mỹ Linh có thể khuyên các bạn ấy hoặc là định hướng cho mọi người một chút có được không? Bây giờ cái đấy thì không hề khó một chút nào. Bây giờ các khách sạn họ đều rất là các bạn trẻ thì phải luôn nhớ rằng là bây giờ chẳng có ai mà chỉ có mỗi đọc CV mà lại tuyển vào được, đúng không? Cái quan trọng nhất là các bạn nên trong thời gian mà đi học ấy thì nên xin làm thực tập, đúng không? Thì vừa học vừa làm thì thứ nhất mình sẽ hiểu được những cái giá trị của những cái bài học lý thuyết ở trên lớp, và hiểu tại sao ta lại phải học cái nọ, phải học cái kia. Nhưng mà cũng nên thực hành nữa, học phải đi đôi với hành. Như người ta nói cái mô hình 70-20-10 ấy, những cái gì học, những cái kiến thức học, những cái khóa học, những cái lớp học
nó chỉ đảm bảo cho mình 10% thành công thôi. 20% thành công nó đến từ là những cái lắng nghe ý kiến phản hồi từ những người xung quanh và có những người cố vấn tư vấn cho mình. Thế còn 70% là mình phải lăn ra, mình phải lăn xả ra, mình học. Mà nhất là cái nghề khách sạn này với các loại khách hàng khác nhau, người khó tính, người dễ tính, người thích cái này, người thích cái kia, người từ nước này, người từ nước kia, người giới tính nọ, giới tính kia, người background thế này, người background thế kia. Thì chỉ có mình trải nghiệm, mình mới học được dần là nên như thế nào, nên như thế nào, mình đọc ý nghĩ của người ta như thế nào, mình bình tĩnh ra làm sao. Thì tức là rồi là học những các cái ngành nghề khác nữa thì nên đi thực tập trong lúc mình đang đi học. Bởi vì cái hành nó quan trọng, cái 70% đấy nó mới đảm bảo thành công. Chứ còn bằng cấp nó chỉ là một cái gợi mở thôi, là mình đã biết quan tâm đến cái đó thôi. Chứ còn chỉ có qua thực hành ấy, qua thực tập ấy, thì thứ nhất là mình nắm được là mình có phù hợp với nghề hay không. Thứ hai nữa là cái công ty của mình họ cũng sẽ đánh giá là mình có phù hợp với công việc hay không. Thì rất nhiều bạn là bây giờ trở thành nhân viên chính thức sau thời kỳ thực tập, hoặc là sau vài năm thực tập các bạn, hoặc là kỳ thực tập cuối. Đấy thì cái mà mình nghĩ cái lời khuyên quan trọng nhất là nên đi thực tập. Và bây giờ thực ra cái đấy thì rất nhiều sinh viên hiểu rồi và biết rồi. Mình chỉ là nhấn mạnh lại thôi. Thì cái đấy là tốt, là cần thiết cho các bạn trẻ. Thế còn tất nhiên là ngoại ngữ là hiển nhiên rồi. Nếu muốn làm các khách sạn quốc tế thì tiếng Anh, đầu tiên là tiếng Anh phải tốt đã, chứ đừng có nghĩ rằng là tiếng khác cũng tốt, rất tốt, nhưng mà phải có tiếng Anh. Bởi vì tiếng Anh vẫn là tiếng quốc tế thì nó vẫn tốt, chứ bạn nói được mỗi tiếng Nhật thì có phải lúc nào cũng chờ khách Nhật đến mới nói được đâu, đúng không? Thế thì phải tiếng Anh là phải tốt. Thế còn đấy thì cứ đi thực tập thôi. Và trong lúc thực tập ấy thì mình có cơ hội, ví dụ năm nay mình thực tập ở bộ phận này, năm sau ở bộ phận khác, thì mình sẽ có được cơ hội. Và mà cái nghề khách sạn ấy thì nó có cái hay là gì, bộ phận nọ nó rất gắn liền với bộ phận kia, chứ không phải chỉ có ví dụ có rất nhiều bạn nhá là muốn làm sales marketing vì nghĩ là được mặc quần áo đẹp, được tiếp khách gọi là đại gia xịn, đúng không? Những khách hàng tương lai của khách sạn 5 sao. Thế nhưng mà lại không muốn làm lễ tân, không muốn làm nhà hàng. Nhưng mà thực ra cái mình bán là mình bán cái phòng này, cái mình bán ăn uống này, mình các thứ đấy, thì mình đầu tiên mình phải bắt đầu từ những cái đó thì mình bán tốt được. Thế thì mà mình cũng phải hiểu rằng là khi mình chọn nghề ấy thì không có nghĩa rằng là mình chọn một nghề là cả nghề đấy cả đời, đúng không? Mình phải hiểu rằng là mỗi cái nghề, mỗi cái ngành, mỗi cái thời điểm, mỗi đó nó tăng thêm những cái hiểu biết cho mình và biết thêm thôi, chứ không bắt buộc là đừng có xác định là đi làm có nghĩa là cả đời phải làm cái nghề đấy. Mình cứ thử đi, mình cứ thử, có khi mình lại cảm thấy phù hợp đó. Mà cảm thấy không phù hợp thì có thể mình chuyển ngành. Có những bạn mà cảm thấy cười rất khó, làm cho người và làm hài lòng người khác rất khó, thì đi vào nhà máy công xưởng, chỉ cần làm với lại các sản phẩm thôi. Còn nếu mà thích giao lưu mọi người, thích mỗi ngày gặp một người khác nhau, thích làm cho người khác hài lòng, mà người khác hài lòng làm thấy mình hài lòng vui vẻ, thì nên ở lại cái nghề này. Vì cái nghề này nó luôn luôn làm cho mình, và không ngày nào giống ngày nào đấy, và không khách hàng nào giống khách hàng nào, nó làm cho mình thấy thú vị. Nhưng thực ra thì có nhiều bạn không biết cười, không biết mỉm cười, nhưng khi vào Metropole hoặc làm trong khách sạn, sau một thời gian thì các bạn đều biết mỉm cười hết. Và các bạn cũng đã được training, đào tạo khá tốt về cái này. Đấy, phần lớn sẽ là như thế. Đúng rồi, tại vì là mình không cười thì mình sẽ thấy ngay hậu quả. Đúng không? Khách nó sẽ không ưa, mà khách một khi nó đã không ưa, hoặc là sếp đã không ưa thì nhiều khi cũng rất là khó, mà đồng nghiệp không ưa thì cũng sẽ rất là khó. Nên là cái nghề của mình là nghề mà đấy, như mình đã được học ở trong khóa học ở lúc mà làm với Metropole, đúng không? Nếu mà không cười thì đừng có mở cửa hàng, đừng bao giờ làm nghề dịch vụ. Đấy, cho nên là muốn làm nghề dịch vụ thì phải tươi cười là cái đầu tiên. Mà cười là phải cười từ trái tim, chứ có 36 điệu cười cơ mà, đúng không? Như mình được học, đúng không? Là cười phải cười thật sự từ tâm, từ trái tim và thân thiện, chứ cười mà không đúng lúc cũng chết mà. Có nhiều nhân viên của mình đã từng cười và bị khách rất là tức giận, đúng không? Nếu mà cười không đúng lúc. Đúng rồi. Thế quay lại là nụ cười cũng là một vấn đề rất quan trọng làm trong ngành khách sạn. Nhưng tại nhân dịp cái này thì mình hỏi luôn là, nghe nó hơi lý thuyết nhưng trên thực tế nó cũng rất là đúng. Đấy là những cái kỹ năng hoặc là những cái mọi người cần cái quality gì ở những cái người để người ta apply xin vào làm trong khách sạn mà khi phòng nhân sự quan tâm đến. Đúng rồi, phòng nhân sự quan tâm cũng nhiều lần mọi người cũng hay nói về cái điều này rồi. Tức là thực ra cái nghề khách sạn nó là rất là rộng lớn, nó rất nhiều nghề ở trong cái ngành khách sạn này.
có thể làm tài chính, có thể làm nhân sự, có thể làm kỹ thuật, có thể làm nấu ăn, có thể là phục vụ nhà hàng, có thể làm tour, đúng không? Rất nhiều nghề trong một cái khách sạn. Nghề nó chỉ là một phần thôi. Cái quan trọng nhất và thực ra cái nghề này nó cũng biến đổi không ngừng, những cái gì mình học nó cũng chỉ là vào thời điểm đấy thôi, còn nó phải biến đổi theo cái thị hiếu của khách hàng. Thế thì cái quan trọng nữa là cái thái độ, cái mong muốn, cái nhiệt huyết, cái mong muốn làm cho người khác hài lòng và nhiệt huyết, sẵn sàng phấn đấu và làm việc. Thì cái đấy là cái mà khi phỏng vấn thì mọi người thường quan tâm đến điều đó, xem bạn có thật sự là bạn thích quan tâm đến người khác không, có thích làm người khác hài lòng hay không. Còn các cái nghề ấy, mình học nó chỉ là một cái cơ bản nào đó thôi, còn vào từng thương hiệu người ta sẽ dạy mình tiếp và dạy kỹ hơn và sẽ trau dồi những cái kiến thức đó. Nhưng mà cái thái độ là cái quan trọng đấy. Kiến thức thì là một phần thôi, kỹ năng nữa. Kỹ năng thì nếu như là ở các cái vị trí cao thì tất nhiên mình phải có kỹ năng rồi, kỹ năng quản lý rồi các kỹ năng lãnh đạo. Thế còn ở các cái vị trí nhân viên thì chỉ cần cái nhiệt huyết đấy, và bạn có thể xin thực tập một thời gian nếu như là cái vị trí chưa trống. Đến khi trống thì mình apply vào là được thôi. Đấy, không có gì các khó. bạn nhớ chưa? Thái độ này, rồi cái đam mê, mong muốn, chịu khó làm việc, đấy là điều rất quan trọng và cần trong ngành khách sạn. Cho mình hỏi một câu hỏi tiếp. Nhiều bạn không học trong ngành du lịch khách sạn và các bạn ấy muốn xin vào làm việc trong khách sạn thì có cơ hội cho các bạn ấy hay không? Cũng có chứ, cũng có. Thực ra như mình nói là khách sạn là một cái nghề nó rất nhiều nghề, vì nó như một cái xã hội thu nhỏ, nó gồm tất cả các ngành nghề, rất nhiều ngành nghề. Kiến trúc cũng vào được, kế toán được, tài chính vào được, xây dựng vào được, cao đẳng vào được, đại học cũng vào được. Thế thì tại vì thực ra cái nghề của mình nó như là đón tiếp người thân về với gia đình mình thôi. Thế thì các bạn cũng nên vào thực tập một thời gian để cảm thấy. Chứ còn tất nhiên nếu như các bạn chẳng có một cái thời kỳ thực tập nào cả, không có một cái gì cả thì cũng sẽ khó. Đấy, và mình cũng phải xác định rằng là vào làm ấy thì không có nghĩa rằng là ví dụ như bạn muốn trở thành một vị trí quản lý trong khách sạn thì đầu tiên có thể bạn sẵn sàng làm ở bộ phận buồng một chút, đúng không? Rồi lễ tân, rồi nhà hàng, rồi sau đó mình có thể phát triển dần lên. Chứ không có nghĩa là vào đây có nghĩa là mình apply vào vị trí nào là cả đời mình làm ở vị trí đấy, không phải thế. Mà là vào để có thể làm quen với các cái ngành nghề trong khách sạn. Tiếp nữa, mình quan tâm đến là cái cơ hội mà thăng tiến ở làm trong khách sạn nó sẽ như thế nào? Đấy, như mình nói lúc trước một chút ý, là cái nghề du lịch khách sạn này nó rất nhiều cơ hội. Bởi vì bạn nhìn thấy ở đâu cũng muốn xây dựng hotel, ở đâu cũng resort, ở đâu cũng quảng cáo là sẽ trở thành một cái tiềm năng du lịch. Thì sẽ rất nhiều các cái khu resort với lại khu khách sạn mở ra. Mà mỗi một khách sạn mở ra đấy thì cần rất nhiều tổng giám đốc và rất là quản lý, đúng không? Cho nên cái nghề khách sạn là cái nghề mà nó phát triển rất nhanh. Không phải chỉ ở Việt Nam mà ở trên thế giới, trong khu vực chỗ nào cũng vậy. Thế thì cái cơ hội nó rất là nhiều. Đấy thì và thậm chí là rất nhiều nghề khác họ cũng rất cần người có background khách sạn, làm nghề khách sạn. Đấy thì nó nhiều cơ hội là bởi vì sao? Bởi vì là từ đấy họ có thể làm bước đệm đi ngành khác. Và thứ hai nữa là nhiều các cái khách sạn mở ra thì là vị trí trống rất nhiều và vị trí rất là nhanh. Chứ bây giờ có những cái lĩnh vực nó cũng rất là tốt, rất là hay, nhưng mà mọi người cũng ít luân chuyển, ít đi thì cái cơ hội nó cũng rất ít. Nhưng cái nghề khách sạn thì nó có thể luân chuyển giữa vùng miền nọ vùng miền kia, giữa chỗ nọ chỗ kia, thì cái vị trí trống lúc nào nó cũng có thể xảy ra. Thì cái cơ hội để tìm được việc là rất là nhiều. Có nghĩa là cơ hội kiếm việc làm trong ngành khách sạn thì cũng rất nhiều. Nhưng có một cơ hội mình đang hỏi nữa, cơ hội cho những người Việt Nam để lên làm được vị trí rất quan trọng là ví dụ là giám đốc, mà một người hay gọi là GM là General Manager, thì cơ hội đấy sẽ như thế nào? Và Mỹ Linh khuyên các bạn đang ở vị trí của middle position, có nghĩa là head of department, thì để các bạn ấy muốn được lên vị trí đấy thì lời khuyên của người đã có rất nhiều kinh nghiệm sẽ là cái gì ở đây? Rồi, với tập đoàn Accor thì rất là tự hào là cái tập đoàn đầu tiên trên thế giới, ở Việt Nam mà đã bổ nhiệm người Việt là tổng giám đốc. Và hiện tại thì đang có 4 tổng giám đốc và gần đây là có 5 là người Việt Nam.
Đấy là cái tập đoàn đầu tiên và duy nhất hiện tại đang có tổng giám đốc là người Việt Nam, tập đoàn quốc tế. Thì để lên được các cái vị trí đó ấy, thì cái mà giống như mình nói đoạn đầu mà cũng như anh Khánh cũng đã nhận ra ấy, là cái quan trọng là phải chớp lấy cơ hội. Và với tập đoàn ví dụ như Accor rất là coi trọng cái sự là hỗ trợ mọi người phát triển và luôn luôn cho mọi người nêu cái nguyện vọng của mình. Thế và cái quan trọng đầu tiên là các bạn tự tin. Các bạn nghĩ rằng mình làm được, người khác làm được là mình sẽ làm được, thì mình sẽ phải nêu cái nguyện vọng đó của mình và sau đó đề nghị các sếp là cho mình tham dự các cái khóa học. Ví dụ như với Accor là bây giờ có thêm các cái chương trình mini master để phù hợp với cái ngành nghề khách sạn, rồi làm kỹ năng lãnh đạo, rồi là mình có thể nêu nguyện vọng để mình có thể cross exposure, tức là chuyển học đào tạo chéo. Ví dụ mình đang ở F&B thì mình xin chuyển sang room division, mình hỗ trợ, đúng không? Bởi vì đấy như anh Khánh cũng đã từng trải qua, đúng không? Trước đây em làm nhân sự, đùng một phát tự nhiên theo nhu cầu công ty đẩy mình sang làm lễ tân. Lúc đấy mình đâu có biết một cái gì về lễ tân, không biết gì luôn, tiếng Anh cũng còn non mà không biết gì, nhưng cuối cùng mình vẫn thành công được ở vị trí đó. Bởi vì sao? Bởi vì là mình học cách quan sát, xem cảm thấy thiếu cái gì mình tự mình trau dồi và mình học từ những người khác, học từ những người trợ lý của mình, học từ những nhân viên của mình, đúng không? Thế và mình phải nêu được cái nguyện vọng của mình. Rất người Việt Nam của mình là nhiều khi là cứ nghĩ rằng tôi tốt là tôi phải có một ông sếp nào đấy tự nhiên ông nhảy ra ông bảo em lên vị trí này nhé. Mình không nói ra thì không ai biết được nguyện vọng của mình như nào. Đầu tiên mình nêu ra. Và người nước ngoài cũng vậy thôi. Họ nhiều khi họ cũng chỉ có làm 1-2 vị trí ở 1-2 function thôi, xong họ vẫn lên làm được GM. Thế tại sao người Việt mình không như vậy? Thế thì bây giờ Accor cũng đang rất tìm kiếm và đang rất mong muốn là có nhiều người Việt nữa lên trở thành GM. Và thậm chí là khuyến khích rất nhiều nữ sẽ trở thành GM trong tương lai. Và Accor đã có một cái tiêu chí rất rõ ràng để cho các khách sạn là phải quan tâm đến phát triển các chị em phụ nữ nhiều hơn nữa lên các cái vị trí cao hơn. Đấy thì mình nghĩ là cái quan trọng ở đây là gì? Là cái sự tự tin và phải nêu nguyện vọng của mình. Bởi vì mình phải biết là tập đoàn đang cần. Thì bây giờ không làm thì ai làm, lấy đâu ra người, đúng không? Thì bây giờ mình phải nêu và mình tự tin là mình làm được. Và mình làm được một function rồi mình sẽ làm được function khác. Bởi vì cái kỹ năng quản lý nó không automatically là nó bắt buộc phải biết được cái chuyên môn, đúng không? Giống như mình nói tổng giám đốc không nhất thiết phải chữa được điều hòa, không nhất thiết phải biết nấu ăn, nhưng họ vẫn quản lý được bếp trưởng, vẫn quản lý được anh kỹ sư trưởng. Thì mình bây giờ có cái kỹ năng lãnh đạo, mình biết cách gắn kết mọi người, mình biết cách motivate mọi người làm việc rồi mình biết cách thúc đẩy mọi người, thì mình có thể làm được những vị trí tổng quản lý. Thế còn thiếu đâu thì tập đoàn nó có một cái networking. Accor thì có hơn 43 khách sạn tại Việt Nam, thì có một networking mà hoàn toàn hỗ trợ được nhau. Mình nghĩ đây là cái tính rất ưu việt khi mọi người làm cho tập đoàn Accor. Thế nhưng mà với cái số lượng khách sạn mà Accor vận hành như vậy và các tập đoàn khác Việt Nam thì số lượng là 5 người Việt Nam làm GM thì mình nghĩ là con số vẫn còn rất ít. Đúng rồi. So với các nước ở Thái Lan hoặc các nước khu vực. Đúng rồi. Thì ngoài cái việc mà Mỹ Linh đã chia sẻ vừa rồi thì Mỹ Linh có khuyên gì thêm mọi người nữa không? Lúc trước thì lúc mà mình làm ở một số khách sạn trước ấy, thì cũng có lần cũng nghe các sếp nói là nguyên nhân tại sao mà chưa đề bạt được nhiều người local lên. Đấy, bởi vì là người Việt Nam mình vẫn có một số gọi là cái code of conduct ấy. Tức là mình có thể rất giỏi kỹ thuật, mình rất giỏi các cái kiến thức chuyên môn, nhưng cái mình thiếu là gì? Ví dụ như là mình hay cả nể này, mình thiếu cái sự ví dụ như là cái trao quyền này, do quan là bạn bè đấy là hay cả nể đấy. Và tức là cái code of conduct người ta vẫn hơi e ngại, tức các tập đoàn quốc tế người ta vẫn hơi e ngại cái điều đó. Thì bây giờ nếu người Việt mình hiểu được cái điều đó và mình phải cố gắng làm việc rất khách quan và làm việc rất công tâm và làm việc rất là chỉn chu thì mình nghĩ là rất nhiều cơ hội. Và đấy, và cái quan trọng nhất là phải mạnh dạn nói ra cái nguyện vọng của mình thì người ta sẵn sàng phát triển, bởi vì người ta cũng cần mà. Các tập đoàn rất cần những người Việt để lên những vị trí cao hơn. Mình thì đồng ý 100% với Mỹ Linh vấn đề này, tại khi vấn đề nhân sự của các ngân hàng cũng như thế, cũng vấn đề về code of conduct, mọi người đều e ngại người Việt Nam duy nhất về vấn đề đấy. Đúng rồi. Người Việt Nam mọi người rất là tại vì mình sống trong một cái xã hội nó đã bị như vậy rồi, nó đã rất nhiều cái cả nể rồi là đấy, ví dụ như những chuyện tham nhũng, những chuyện nọ đấy, những cái tiêu cực đấy, nó có thể làm cho người nước ngoài ta e ngại về cái văn hóa,
cái đó, thì cái đấy nếu mình tránh được mà mình đừng để những mistake đấy xảy ra trong cái công việc làm việc của mình, rồi mình biết gắn kết mọi người. Và cái quan trọng nữa mà người Việt Nam mình hay thiếu chính là gì? Tức là cái kỹ năng chia sẻ kiến thức mình cũng đang còn rất là chưa mạnh dạn. Tức là mình cứ sợ là chia sẻ kiến thức của mình cho người khác thì người khác lấy mất chỗ của mình, mà chính cái đấy làm cho mình bị hạn chế. Thực ra là cái quan trọng nhất muốn lên được chức là gì? Đó, mình phải làm được hai thứ. Thứ nhất, học được việc của người trên, và cái thứ hai nữa, mình phải develop được người thay thế mình mới lên được. Nhưng mà người Việt Nam mình vẫn bị một cái lỗi là rất sợ là mình chia sẻ kiến thức thì người ta lấy mất chỗ của mình. Đấy, cái đấy nếu mà các bạn khắc phục được thì các bạn sẽ tạo ra được một cái tập thể rất tốt, và mình sẽ cái nâng tầm được cái giá trị của mình lên và sẽ được đánh giá cao. Nhiều các gia đình, nhiều các bạn học sinh phổ thông đang rất là băn khoăn và hỏi rằng là tôi có nên đi học ở các trường đào tạo ví dụ khách sạn để sau này tôi có một cơ hội xin việc làm trong khách sạn tốt hơn hay không, hay nhất thiết phải học trong các ngành trường đào tạo du lịch khách sạn, hay mọi người có thể học các trường khác? Trên thực tế thì thực ra nếu mà mình đã quan tâm đến nghề khách sạn thì tất nhiên là chọn ngành khách sạn học rồi vẫn là tốt nhất, để nó ngắn được lại cái việc ấy, đúng không, và không lãng phí thời gian. Nhưng mà cũng không có nghĩa rằng là chỉ có những người làm trong nghề khách sạn mới học trong nghề khách sạn mới vào được khách sạn. Đấy, thì vì khách sạn nó cũng cần kỹ thuật mà, thì ví dụ Đại học Bách Khoa cũng có thể vào được, đúng không? Rồi các ngành đều có thể vào được, bởi vì là nó rất nhiều nghề ở trong khách sạn. Người ta tính ra có 300 đầu việc trong ngành khách sạn. Cho nên là thực ra học ngành nào cũng có cơ hội làm khách sạn. Nhưng nếu mà quan tâm đến nghề khách sạn thật sự mà cảm thấy tự nhiên mình đã yêu thích rồi, mình rất hiểu về nó rồi, thì nên bắt đầu bằng nghề khách sạn thì nó vẫn tốt hơn. Mình nghĩ cho hôm nay các hiệu trưởng các trường đào tạo du lịch khách sạn họ sẽ rất cảm ơn Mỹ Linh, bởi vì Mỹ Linh đã đưa ra một lời khuyên rất là hữu ích cho các bạn học sinh, những người muốn làm khách sạn, và cũng đấy là một cái rất tốt để khi khuyên mọi người định hướng một cái nghề nghiệp rõ ràng. Nhưng rõ ràng rằng là mọi người không học trong trường du lịch vẫn có cơ hội để apply xin việc vào làm trong khách sạn. Đúng rồi. Và cũng chính vì thế cho nên là gần đây rất nhiều trường là mở thêm khoa khách sạn. Đấy, ví dụ có những trường trước đây nghĩ là mình top đầu, mình chỉ là những cái ngành nghề nó có vẻ nó rất oai oai, ví dụ như Đại học Ngoại thương, đúng không? Rồi một số các đại học, nhưng cuối cùng Đại học Ngoại thương cũng mở khoa khách sạn, ví dụ như thế. Rồi là rất nhiều trường là bây giờ mở khoa khách sạn. Bởi vì thực ra quả thật khách sạn nó cũng không phải là đến đây chỉ có mỗi bưng bê hay là đứng vang vác hành lý, mà thực ra nó là một cái ngành công nghiệp chứ không phải là chuyện đùa, đúng không? Nó có cả sales and marketing, nó có cả chiến lược, nó có rất nhiều thứ hay ho để mà vào làm. Còn cái chuyện lời khuyên của em thì nó cũng quá bình thường thôi, bởi vì là rõ ràng là muốn làm nghề nào thì đi vào đúng trường nghề cũng thì là tốt mà. Còn nếu không thì học nghề khác, nếu mà lỡ có chọn nghề khác rồi thì cũng không có nghĩa rằng là không còn cơ hội. Mỹ Linh theo nghề khách sạn bắt đầu từ khi ra trường này. Thế gia đình như thế nào? Ông xã có theo nghề này không? Con cái có theo nghề này không? Mỹ Linh có khuyên mọi người theo nghề này không? Rồi, em thì đấy thì vào cũng được 32 năm rồi. Đấy, mặc dù thực ra học là lẽ ra là bạn bè của mình mà học cùng với mình bây giờ toàn những là đại sứ nọ kia rồi. Thế nhưng mà mình thấy rằng cái con đường mình lựa chọn, con đường mình lựa chọn không có gì sai cả, và nó rất hợp với cá tính của mình. Hợp với vì ngay từ trước đây mình cũng rất thích tham gia các hoạt động và cũng rất là thích quan tâm các cái tổ chức các thứ nọ kia. Thế thì là mình cảm thấy là rất phù hợp. Thực ra cái quan trọng nhất chọn nghề ấy, nó không quá quan trọng là nghề nào đâu, mà cái quan trọng cái nghề đấy mình có phù hợp với mình hay không, chứ không phải là cái nghề này thì tốt hơn nghề kia, mà cái nghề nào mà mình đam mê được mà mình làm được tốt nhất. Đấy, giống như là cái ông Daewoo ông nói, ông chỉ mơ ước một sản phẩm kể cả cái tăm, miễn là tốt nhất thế giới, nó miễn là mình lên từ top trong cái ngành nghề của mình, thì cái đấy là cái quan trọng hơn là chọn cái nghề nghe tưởng là oai, nhưng mà thực ra mình cũng chỉ là những người rất là bình thường, thì nó cũng không hẳn. Cho nên là nghề nào cũng có thể là phù hợp, miễn là phù hợp với mình. Thế còn ông chồng thì không làm nghề này nhưng mà cũng được hưởng lợi nhiều chứ. Hai đứa con thì cũng rất là hưởng lợi nhiều. Thứ nhất là hai đứa con đều đã đi thực tập ở các khách sạn, và cũng nhờ những thời gian thực tập ở các khách sạn họ có cơ hội tốt hơn rất nhiều. Ví dụ đấy, con trai mình là cũng nhờ có cái kỹ năng
chăm sóc khách hàng, kỹ năng Giao quan tiếp. tâm đến khách hàng, kỹ năng giao tiếp thì đã được nhận vào Google. Mình nghĩ là mình Đấy. đã gặp bạn nhiều lần và Đúng mình rồi. rất là Đấy, ví dụ như vậy. impressed với Đấy, cái vì bạn là ấy rồi, communicate vì là với bạn mọi cũng người, vào kỹ thực năng tập mà. ở sales and marketing và bạn cũng cảm thấy cái sự khó nhọc nó như thế nào và sự quan tâm đến như thế nào, tức là học được những cái kỹ năng mềm và kỹ năng giao tiếp, kỹ năng dịch vụ. Cái đấy nó gần như người ta bảo là đi theo mình cả cuộc đời và nó gắn với mình cả cuộc đời mình luôn, và nó giúp mình có cuộc sống happy hơn. Đấy, thì con gái mình cũng đã đi, cũng thực tập, cũng làm về đào tạo, cũng làm về nhân sự và cũng đã từng làm, và cũng vậy, chính vì có cái thời gian đấy bạn cũng được làm nhận ngay thành management trainee ở Coca-Cola và bạn cũng rất là thành công trong những lĩnh vực nhân sự ở đó. Thế nhưng mà sau đó thì bây giờ cả hai bạn đều đang đi học, sau một thời gian làm việc thì hai bạn đều đang đi học cao học hiện tại. Thời lượng của mình đã sắp hết. Thế bây giờ Mỹ Linh có rút kinh nghiệm và gọi là inclusion là có khuyên mọi người một hai câu gì nữa không? Khuyên á thì mình vẫn chỉ Khuyên hết nghĩ từ nãy giờ rồi đúng không? khuyên nhiều rồi đấy, chỉ nói là làm cái nghề gì thì mình cũng phải cố gắng làm hết sức. Và một trong những cái điều mà mình nghĩ là nên, mà mình hay nhắc nhở các bạn người Việt Nam mình ấy, tức là mình phải học cách là gì, khi có chuyện gì xảy ra thì cố gắng tự giải quyết, và học cách giải quyết tốt nhất là gì, cách giải quyết tức là như kiểu lắng nghe đấy, và cố gắng thấu hiểu người khác, và cố gắng là gì, thay vì là blaming người khác thì hãy cố gắng blaming đầu tiên, giống như các cụ mình dạy ấy, là tiên trách kỷ hậu trách nhân, hay là như nào nhỉ? Đúng rồi. Đó, thì tức là học được cái đó và luôn luôn tìm những cái tốt nhất của mọi người để học, chứ đừng focus vào những cái điểm yếu của người khác. Và khi đó mình cảm thấy là làm việc nó rất là căng thẳng, bởi vì cái nghề, giống như từ cái nghề này nó đào tạo mình ra những người có những cách nghĩ như vậy, bởi vì là nghề nó là teamwork, nó phải có sự hỗ trợ của tất cả mọi người mới thành công được. Còn nếu như mình không biết cách học mà gọi là thấu hiểu người khác, biết chia sẻ với người khác ấy, thì người khác cũng không support mình, không hỗ trợ mình, thì mình rất khó thành công. Đấy là cái nghề dịch vụ. Đấy, thì đấy là cái lời khuyên mà mình thấy rằng là đấy. Và các bạn quản lý thì mình cũng có một cái lời khuyên nữa là hãy chia sẻ tất cả những gì các bạn biết. Nó giống như là cái phương châm của cô Tô ấy, biết một dạy một, biết bao nhiêu dạy hết, và để cho luôn luôn có người kế cận mình thì mình mới có cơ hội rảnh rang để mình làm những cái việc của sếp của mình thì mình mới lên được chức. Đấy, tức là chỉ có hai lời khuyên cho tất cả mọi người như vậy. Cảm ơn Mỹ Linh đã dành rất nhiều thời gian đến đây chia sẻ với mọi người với podcast Arrival trên kênh Hotelier Việt Nam. Mình nghĩ rằng đây là những chia sẻ rất là hữu ích, thú vị, và mọi người có một cái nhìn rõ hơn về ngành làm việc trong khách sạn và những cơ hội trong tương lai. Podcast Arrival trên kênh Hotelier Việt Nam sẽ còn nhiều chuyện thú vị đang ở phía trước, và các bạn hãy theo dõi nhé. Cảm ơn Mỹ Linh rất nhiều. Cảm ơn anh Khánh. Xin cảm ơn mọi người.